sao phải khó khi nắng đang dần phai, sao phải khó khi em nói em chẳng cần ai, sao phải khó khi có anh gần lại và trong cuộc sống chuyện gì chẳng có lần hai. Em nói không sợ đời giết em và em không thấy chạnh lòng khi đêm bầu trời rét đêm. Em không nhớ những đêm canh ba, em không nhớ trước hôn anh ta và em không nhớ những lời đàn bà của bao nhiêu người ghét em. Nhưng em không giỏi nói dối như em nghĩ đâu.